Tôi là Trần Quỳnh Vi, Giám đốc điều hành của tổ chức Sáng kiến Pháp lý Việt Nam. Còn tôi là Trịnh Hữu Long, Tổng biên tập của Luật khoa tạp chí, một dự án của Sáng kiến Pháp lý Việt Nam. Nếu bạn đã từng đọc Luật khoa thì hẳn các bạn cũng biết châm ngôn làm báo của chúng tôi là làm báo độc lập, không sợ ai và không nịnh ai. Nghe thì có vẻ giống như là châm ngôn mà tờ New York Times đã tuyên xưng vào năm 1896. Thế tuy nhiên là cái cảm hứng làm báo độc lập của Luật khoa không chỉ đến từ châm ngôn No Fear, No Favor của báo chí phương Tây, mà còn đến từ những nhà báo độc lập tiên phong trong lịch sử nước ta từ hơn 100 năm trước, với những tên tuổi như là Nguyễn Văn Vĩnh, Phạm Quỳnh, Phan Khôi. Trong số báo đầu tiên của tờ Nước Nam Mới được phát hành vào ngày 21 tháng 1 năm 1931, nhà báo Nguyễn Văn Vĩnh đã tuyên xưng về châm ngôn làm báo: tôn trọng chính quyền đã được dựng nên, tôn trọng con người của nó, nhưng không sợ ai, không nịnh ai. Luật khoa tạp chí ra đời ngày 5 tháng 11 năm 2014 để tiếp nối truyền thống làm báo độc lập mà các cụ đã khởi xướng từ thời Pháp thuộc, rồi sau đó được tiếp nối ở miền Nam trước năm 1975 và kể cả phong trào nhân văn giai phẩm ở miền Bắc. Rồi sau này đến đầu thế kỷ 21, chúng ta có những tờ độc lập như Talawas, Ba Sàm, Việt Nam Thời báo. Luật khoa tạp chí được khởi sự bằng những luật gia, luật sư và nhà báo viết về pháp luật. Chúng tôi lấy tên Luật khoa tạp chí không chỉ từ cảm hứng từ những tờ Đông Dương tạp chí, Nam Phong tạp chí của các cụ thời Pháp thuộc, mà còn có cảm hứng đến từ Luật khoa Đại học Đường, tức là Đại học Luật khoa Sài Gòn thời Việt Nam Cộng Hòa. Ngoài ra, chúng tôi còn có một tờ báo bằng tiếng Anh, tên gọi là The Vietnamese Magazine, phục vụ các bạn độc giả nước ngoài. Thế tuy nhiên là làm báo độc lập không có đủ. Độc lập không có nghĩa là chất lượng. Ở Luật khoa, chúng tôi luôn luôn hướng tới báo chí chất lượng. Chúng tôi dùng những nguồn dữ liệu khả tín, những thông tin đã được kiểm chứng và những nghiên cứu khoa học có uy tín. Chúng tôi viết những gì công chúng quan tâm và cả những gì mà công chúng không thể tìm thấy được trên báo chí nhà nước. Trong vòng 10 năm vừa qua, chúng tôi đã viết về những vụ án oan, đặc biệt là những vụ án tử hình oan, rồi về chế độ thu hồi đất đai, về nạn đàn áp báo chí, bất đồng chính kiến. Chúng tôi cũng viết về tình trạng ban hành và thực thi pháp luật một cách tùy tiện, về những nạn nhân của các vụ xâm hại tình dục. Ngoài ra, chúng tôi còn viết về lối mòn hành xử trong văn hóa chính trị của nước nhà, và về dân chủ, về tự do, về pháp quyền, vân vân. Chúng tôi không tự kiểm duyệt, chúng tôi cũng không có khái niệm, đề tài nhạy cảm. Chào mừng các bạn đến với văn phòng của Luật khoa. Đây là một bức tranh của chị Phạm Đoan Trang này các bạn. Bức tranh này là do một nhà hoạt động Đài Loan. Bạn ấy vẽ trong thời kỳ bạn ấy bị Covid các bạn, cách đây mấy năm rồi. Còn đây là một cuốn báo mà chúng tôi đã in. Cuốn này là cuốn số tháng 4 năm 2022 về Việt Nam Cộng Hòa. Rất tiếc chúng tôi không thể in ở Việt Nam và không thể phát hành ở Việt Nam, nên buộc phải in ở Đài Loan. Nếu mà các bạn có ghé thăm văn phòng Luật khoa ở Đài Loan thì chúng tôi sẽ tặng các bạn cuốn này. Vâng, và đây là 2 giải thưởng mà nhà báo Phạm Đoan Trang đã được nhận. Đây là giải thưởng từ tổ chức Phóng viên Không Biên Giới, hay còn gọi là RSF, Reporters Without Borders, được nhận vào năm 2019. Đây là giải thưởng mới nhất mà chúng tôi đã nhận giùm chị Đoan Trang. Đó là giải thưởng từ PEN America, Barbie's Freedom to Write. Giải thưởng này hàng năm trao tặng cho những nhà văn nổi tiếng và bị cầm tù. Và chị Đoan Trang đã nhận được giải thưởng này vào tháng 5 năm 2024. Mời các bạn quay lại đây. Đây là thư viện của chúng tôi. Thì các bạn có thể thấy là chúng tôi sưu tầm khá là nhiều sách. Ở đây có cả hàng ngàn cuốn. Có sách mới có, sách cũ có. Và các bạn có thể thấy là những cuốn sách cũ này là những cuốn mà xuất bản dưới thời Việt Nam Cộng Hòa, mà hiện nay những cuốn sách này không có được lưu hành ở Việt Nam nữa. Thì chúng tôi cố gắng sưu tầm những cuốn này để phục vụ cho việc viết bài, cho việc nghiên cứu. Chẳng hạn cuốn này là cuốn Quốc tế công pháp của giáo sư Lưu Văn Bình này, của Đại học Luật khoa Sài Gòn. Hoặc là cuốn này là cuốn Luật hiến pháp và các định chế chính trị của giáo sư Lê Đình Trân. Chúng tôi cố gắng sưu tầm những cuốn sách này để làm cơ sở học liệu cho các bài báo của chúng tôi. Còn đây các bạn, chúng tôi có một cái bản đồ tự do báo chí thế giới do tổ chức, bản đồ này là của tổ chức Reporters Without Borders, tức là phóng viên không biên giới. Thì các bạn thấy này, Việt Nam nằm ở đây, tức là màu đỏ.
Màu đỏ trên bản đồ này đó có nghĩa là very serious situation, có nghĩa là cái tình trạng cực kỳ nghiêm trọng. Các bạn có thể thấy là Việt Nam cùng nhóm với Trung Quốc, với Bắc Hàn, với Lào, với Campuchia, với Miến Điện. Tình trạng tự do báo chí của chúng ta nói chung là cực kỳ nghiêm trọng như vậy. Chính vì bối cảnh báo chí như vậy cho nên Luật Khoa đôi khi bị đánh giá một cách thiếu công bằng. Nhưng suy cho cùng thì Luật Khoa cũng chỉ là một tờ báo bình thường bằng tiếng Việt do người Việt Nam lập ra và dành cho công chúng Việt Nam. Chúng tôi cổ vũ cho những giá trị mà bất kỳ một tờ báo bình thường nào cũng nên theo đuổi, đó là trung thực, đa chiều và chất lượng. Chúng tôi muốn bình thường hóa hoạt động báo chí nói chung và những tờ báo như Luật Khoa nói riêng. Trong hơn 10 năm qua, chúng tôi đã đăng tải khoảng hơn 3.400 bài viết, khoảng 400 video và gần 30 số báo tháng. Nỗ lực làm báo đó trong 10 năm vừa qua đã đưa chúng tôi đến với hàng triệu độc giả trong và ngoài nước. Hiện nay, chúng tôi đã có 17.000 độc giả đăng ký nhận newsletter từ Luật Khoa và cũng đã có gần 1.000 độc giả đăng ký trả phí. Còn với kênh YouTube, chúng tôi cũng đã có hơn 20 triệu lượt xem trong vòng 2 năm. Không chỉ dừng lại ở đó, chúng tôi còn muốn Luật Khoa trở thành một tờ báo hàng đầu trong lĩnh vực nội dung về chính trị, xã hội và pháp luật và là một nguồn tin đáng tin cậy cho quý độc giả. Hành trình của chúng tôi đã luôn có các bạn. Cảm ơn các bạn đã đồng hành và ủng hộ Luật Khoa.